Trong video này, chúng ta sẽ xem xét cách bạn có thể sử dụng TensorFlow để triển khai thuật toán lọc cộng tác. Bạn có thể đã quen với việc coi TensorFlow như một công cụ để xây dựng mạng Neuron, và đúng là như vậy. Nó là một công cụ tuyệt vời để xây dựng mạng Neuron. Và hóa ra TensorFlow cũng có thể rất hữu ích để xây dựng các loại thuật toán học khác, như thuật toán lọc cộng tác. Một trong những lý do tôi thích sử dụng TensorFlow cho các tác vụ như thế này là vì đối với nhiều ứng dụng, để triển khai gradient descent, bạn cần tìm đạo hàm của hàm chi phí. Nhưng TensorFlow có thể tự động tìm ra cho bạn đạo hàm của hàm chi phí là gì. Tất cả những gì bạn phải làm là triển khai hàm chi phí và không cần phải biết bất kỳ phép tính nào, không cần phải tự mình lấy đạo hàm. Bạn có thể sử dụng TensorFlow chỉ với một vài dòng mã để tính toán số hạng đạo hàm đó, sau đó có thể được sử dụng để tối ưu hóa hàm chi phí. Hãy cùng xem tất cả những điều này hoạt động như thế nào. Bạn có thể nhớ sơ đồ này ở bên phải từ khóa 1. Đây chính xác là sơ đồ mà chúng ta đã xem xét khi nói về việc tối ưu hóa với kép, khi chúng ta làm việc với ví dụ hồi quy tuyến tính đầu tiên. Và vào thời điểm đó, chúng ta đã đặt b bằng 0. Và vì vậy, mô hình chỉ dự đoán f của x bằng v kép nhân x, và chúng ta muốn tìm giá trị của v kép để giảm thiểu hàm chi phí ghi. Vì vậy, cách chúng ta thực hiện điều đó là thông qua một bản cập nhật gradient descent, trông như thế này, trong đó v kép được cập nhật liên tục bằng v kép trừ đi tốc độ học alpha nhân với số hạng đạo hàm. Nếu bạn cũng đang cập nhật b, đây là biểu thức bạn sẽ sử dụng. Nhưng nếu bạn đặt b bằng 0, bạn chỉ cần bỏ qua bản cập nhật thứ hai và bạn tiếp tục thực hiện cập nhật gradient descent này cho đến khi hội tụ. Đôi khi việc tính toán số hạng đạo hàm hoặc đạo hàm riêng này có thể khó khăn, và hóa ra TensorFlow có thể giúp ích cho việc đó. Hãy xem cách thực hiện. Tôi sẽ sử dụng một hàm chi phí rất đơn giản, ghi bằng v kép nhân x trừ một bình phương. Vì vậy, v kép nhân x là f v kép của x được đơn giản hóa của chúng ta. Và y bằng 1, và vì vậy đây sẽ là hàm chi phí nếu chúng ta có f của x bằng v kép nhân x, y bằng 1 cho một ví dụ huấn luyện mà chúng ta có. Và nếu chúng ta không tối ưu hóa điều này đối với b, vì vậy, thuật toán gradient descent sẽ lặp lại cho đến khi hội tụ bản cập nhật này ở đây. Hóa ra là nếu bạn triển khai hàm chi phí ghi ở đây, TensorFlow có thể tự động tính toán cho bạn số hạng đạo hàm này, và do đó làm cho gradient descent hoạt động. Tôi sẽ cung cấp cho bạn một cái nhìn tổng quan cấp cao về những gì đoạn mã này thực hiện. Vf bằng Tf biến 3. Lấy tham số v kép và khởi tạo nó thành giá trị 3, cho TensorFlow biết rằng v kép là một biến là cách chúng ta cho nó biết rằng v kép là một tham số mà chúng ta muốn tối ưu hóa. Tôi sẽ đặt x bằng 1, y bằng 1 và tốc độ học alpha bằng 0,01, và hãy chạy gradient descent cho 30 lần lặp. Vì vậy, trong đoạn mã này, chúng ta sẽ thực hiện cho iter và phạm vi lần lặp, vì vậy trong 30 lần lặp, và đây là cú pháp để TensorFlow tự động tính toán đạo hàm cho bạn. TensorFlow có một tính năng gọi là băng gradient, và nếu bạn viết điều này với t alpha gradient tape như băng f, đây là tính f của x bằng v kép nhân x, và tính ghi bằng f của x trừ y bình phương, sau đó bằng cách cho TensorFlow biết cách tính ghi, và bằng cách thực hiện nó với cú pháp băng gradient như sau, TensorFlow sẽ tự động ghi lại chuỗi các bước, chuỗi các phép toán cần thiết để tính ghi. TensorFlow will automatically record the sequence of steps, the sequence of operations needed to compute the cost j. Và điều này là cần thiết để cho phép phân biệt tự động. Tiếp theo, TensorFlow sẽ lưu chuỗi các phép toán trong băng gradient. Và với điều này, cú pháp TensorFlow sẽ tự động tính toán số hạng đạo hàm này, mà tôi sẽ gọi là DJTW. Và TensorFlow biết bạn muốn lấy đạo hàm theo v kép, rằng v kép là tham số bạn muốn tối ưu hóa vì bạn đã cho nó biết như vậy ở trên, và vì chúng ta cũng đang chỉ định nó ở đây. Vì vậy, bây giờ bạn đã tính toán đạo hàm.
Cuối cùng, bạn có thể thực hiện cập nhật này bằng cách lấy W và trừ đi từ nó tốc độ học alpha nhân với số hạng đạo hàm mà chúng ta vừa nhận được từ trên. Các biến TensorFlow, các biến tầng yêu cầu xử lý đặc biệt, đó là lý do tại sao thay vì đặt W thành W trừ alpha nhân với đạo hàm theo cách thông thường, chúng ta sử dụng hàm gán thêm này. Nhưng khi bạn đến phòng thực hành, đừng lo lắng, chúng tôi sẽ cung cấp cho bạn tất cả cú pháp bạn cần để triển khai thuật toán lập cộng tắc một cách chính xác. Vì vậy, hãy lưu ý rằng, với tính năng băng gradient của TensorFlow, công việc chính bạn cần làm là cho nó biết cách tính hàm chi phí ghi, và phần còn lại của cú pháp khiến TensorFlow tự động tìm ra đạo hàm đó là gì. Và với điều này, TensorFlow sẽ bắt đầu bằng việc tìm độ dốc của điểm này tại 3, được hiển thị bằng đường đứt nét này. Thực hiện một bước gradient và cập nhật W và tính toán đạo hàm một lần nữa và cập nhật W nhiều lần cho đến khi cuối cùng nó đạt đến giá trị tối ưu của W là tại W bằng 1. Thủ tục này cho phép bạn triển khai gradient descent mà không cần phải tự mình tìm ra cách tính số hạng đạo hàm này. Đây là một tính năng rất mạnh mẽ của TensorFlow được gọi là AutoDiff, và một số gói máy học khác như PyTorch cũng hỗ trợ AutoDiff. Đôi khi bạn nghe thấy mọi người gọi đây là AutoGrad. Thuật ngữ chính xác về mặt kỹ thuật là AutoDiff, và AutoGrad thực ra là tên của một gói phần mềm cụ thể để thực hiện phân biệt tự động, để lấy đạo hàm một cách tự động. Nhưng đôi khi, nếu bạn nghe ai đó đề cập đến AutoGrad, họ chỉ đang đề cập đến cùng một khái niệm tự động lấy đạo hàm này. Vì vậy, hãy lấy điều này và xem cách bạn có thể triển khai thuật toán lọc cộng tác bằng cách sử dụng AutoDiff. Và trên thực tế, một khi bạn có thể tính toán đạo hàm một cách tự động, bạn không bị giới hạn chỉ với gradient descent. Bạn cũng có thể sử dụng một thuật toán tối ưu hóa mạnh mẽ hơn như thuật toán tối ưu hóa Adam. Để triển khai thuật toán lọc cộng tác trong TensorFlow, đây là cú pháp bạn có thể sử dụng. Điều này bắt đầu bằng việc chỉ định rằng trình tối ưu hóa là Keras tối ưu hóa Adam với tốc độ học được chỉ định ở đây. Và sau đó, ví dụ, 200 lần lặp, đây là cú pháp như trước với băng TF gradient như băng. Bạn cần cung cấp mã để tính giá trị của hàm chi phí ghi. Vì vậy, hãy nhớ lại rằng trong lọc cộng tác, hàm chi phí ghi lấy đầu vào này, dấu ngoặc đơn x, w và b, cũng như xếp hạng, chúng ta chuẩn hóa, đó là lý do tại sao tôi viết y chuẩn. LI ghi chỉ định giá trị nào có xếp hạng, số lượng người dùng, hoặc NU theo ký hiệu của chúng ta, số lượng phim hoặc NM trên một vị trí ngay bây giờ, cũng như tham số điều chuẩn hóa lambda. Và nếu bạn có thể triển khai hàm chi phí ghi này, thì cú pháp này sẽ khiến TensorFlow tìm ra các đạo hàm cho bạn. Sau đó, cú pháp này sẽ khiến TensorFlow ghi lại chuỗi các phép toán được sử dụng để tính toán chi phí, và sau đó bằng cách yêu cầu nó cung cấp cho bạn grad bằng thép gradient. Điều này sẽ cung cấp cho bạn đạo hàm của hàm chi phí đối với x, w và quốc. Với trình tối ưu hóa mà chúng ta đã chỉ định ở là trình tối ưu hóa Adam, bạn có thể sử dụng trình tối ưu hóa với các gradient mà chúng ta và hàm zip trong Python chỉ là một hàm sắp xếp lại các số theo thứ tự thích hợp cho hàm áp dụng gradient. Nếu bạn đang sử dụng gradient descent để lọc tài sản thế chấp, hãy nhớ lại rằng hàm chi phí ghi sẽ là một hàm của W, B cũng như X, và nếu bạn đang áp dụng gradient descent, bạn lấy đạo hàm riêng theo W và sau đó cập nhật W như sau. Và bạn cũng sẽ lấy đạo hàm riêng của cái này theo B và cập nhật B như sau, và tương tự cập nhật các đặc trưng X như sau, và bạn lặp lại cho đến khi hội tụ. Nhưng như tôi đã đề cập trước đó, với TensorFlow và AutoDiff, bạn không bị giới hạn chỉ với gradient descent. Bạn cũng có thể sử dụng một thuật toán tối ưu hóa mạnh mẽ hơn như trình tối ưu hóa Adam. Tập dữ liệu bạn sử dụng trong phòng thực hành là một tập dữ liệu thực bao gồm các bộ phim thực tế được xếp hạng bởi những người thực tế. Đây là tập dữ liệu ống kính phim và là do Harper và Constant
Và tôi hy vọng bạn thích chạy thuật toán này trên một tập dữ liệu phim và xếp hạng thực và tự mình xem kết quả mà thuật toán này có thể nhận được. Vậy là xong. Đó là cách bạn có thể triển khai thuật toán lọc cộng tác trong TensorFlow. Nếu bạn đang thắc mắc tại sao chúng ta phải làm theo cách này, tại sao chúng ta không thể sử dụng một lớp dày đặc và sau đó mô hình, biên dịch và mô hình phù hợp, lý do chúng ta không thể sử dụng công thức cũ đó là thuật toán lọc cộng tác và hàm chi phí. Nó không phù hợp hoàn toàn với lớp dày đặc hoặc các loại lớp mạng Neuron tiêu chuẩn khác của TensorFlow. Đó là lý do tại sao chúng ta phải triển khai nó theo cách khác này, nơi chúng ta sẽ tự mình triển khai hàm chi phí, nhưng sau đó sử dụng các công cụ của TensorFlow để phân biệt tự động, còn được gọi là AutoDiff, và sử dụng cách triển khai thuật toán tối ưu hóa Adam của TensorFlow để nó thực hiện nhiều công việc cho chúng ta trong việc tối ưu hóa hàm chi phí. Nếu mô hình bạn có là một chuỗi các lớp mạng Neuron dày đặc hoặc các loại lớp khác được TensorFlow hỗ trợ, thì công thức triển khai cũ của mô hình biên dịch mô hình phù hợp sẽ hoạt động. Nhưng ngay cả khi không phải vậy, những công cụ này trong TensorFlow cung cấp cho bạn một cách rất hiệu quả để triển khai các thuật toán học khác. Và vì vậy, tôi hy vọng bạn thích chơi nhiều hơn với bài tập lọc cộng tác trong phòng thực hành của tuần này. Và nếu có vẻ như có rất nhiều mã và rất nhiều cú pháp, đừng lo lắng về điều đó. Chúng tôi sẽ đảm bảo bạn có những gì bạn cần để hoàn thành bài tập đó một cách thành công. Và trong video tiếp theo, tôi cũng muốn tiếp tục thảo luận thêm về các sắc thái của lọc cộng tác và cụ thể là câu hỏi làm thế nào để bạn tìm thấy các mục liên quan cho một bộ phim, những bộ phim nào khác tương tự như bộ phim này. Hãy chuyển sang video tiếp theo.